cái tên đang dần biến mất. Xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với Hồ sơ bi kịch. Ngày 15 tháng 4 năm 2025, tại quê hương của Vu Mông Lung, 615 cây xanh đã được trồng xuống mặt đất dưới danh nghĩa của anh. Không phải buổi hòa nhạc, không phải lễ tưởng niệm lớn, chỉ là những hàng cây non lặng lẽ đứng giữa gió. Trên thân cây là những tấm bảng nhỏ được chính tay người hâm mộ treo lên. Ở giữa khu đất ấy còn có một tấm bia đá mang dòng chữ rừng công ích từ thiện Vu Mông Lung. Mọi thứ từng được xem như một hy vọng rất nhỏ, một cách để người ta chứng minh rằng cái tên ấy vẫn chưa bị quên lãng. Nhưng rồi chỉ sau một thời gian ngắn, những tấm bảng tên bắt đầu biến mất, tấm bia đá cũng bị tháo dỡ. Kế hoạch trồng rừng đợt 2 vào mùa thu bị tạm dừng hoàn toàn. Lý do được đưa ra nghe vẫn rất quen thuộc. Minh bạch tài chính, quy trình thủ tục, gia đình chưa ủy quyền. Từng câu từng chữ đều có vẻ hợp lý, nhưng càng hợp lý bao nhiêu, cộng đồng càng cảm thấy có điều gì đó khó nói bấy nhiêu. Bởi đây không còn đơn giản là một dự án trồng cây nữa, mà là câu chuyện về một cái tên đang dần trở nên không thể được nhắc đến một cách bình thường. Nhiều người bắt đầu nhớ lại bức tường bạch ngải từng bị buộc phải biến mất trước đó, một nơi từng chứa đầy những lời nhắn tưởng nhớ, một nơi từng xuất hiện rất nhiều hình ảnh và tình cảm dành cho Vu Mông Lung, nhưng cuối cùng nó cũng không thể tồn tại lâu dài. Điều khiến người ta đau lòng chưa bao giờ chỉ là một tấm bia đá bị mang đi, mà là cảm giác mọi dấu vết liên quan đến một con người đều đang dần bị xóa khỏi thế giới này. Thế nhưng giữa tất cả sự im lặng ấy, 615 cái cây vẫn còn đứng đó, lặng lẽ, âm thầm, giống như có ai đó vẫn đang cố giữ lại chút ký ức cuối cùng. Nếu mọi người vẫn còn nhớ đến Vu Mông Lung, hãy để lại cảm xúc của mình dưới phần bình luận. Và đừng quên đăng ký kênh Hồ sơ bi kịch để cùng theo dõi những câu chuyện phía sau những bí ẩn đang bị che khuất. 615 cây xanh và những điều khó hiểu. Dự án trồng rừng công ích mang tên Vu Mông Lung từng được rất nhiều người kỳ vọng. 615 cây bạch dương được trồng xuống như một biểu tượng của hy vọng. Trên tấm bia đá đặt tại khu vực dự án có ghi rõ: rừng công ích từ thiện Vu Mông Lung, gieo mầm hy vọng, gặt hái tương lai. Đối với nhiều người hâm mộ, đây không đơn thuần chỉ là hoạt động thiện nguyện. Nó giống như một cách để giữ lại sự tồn tại của anh giữa một khoảng thời gian đầy im lặng và tranh cãi. Nhiều người đã tự tay viết lời nhắn, tự tay treo bảng tên lên thân cây. Có người còn vượt quãng đường rất xa chỉ để đến nhìn những hàng cây ấy một lần. Nhưng rồi mọi thứ bắt đầu thay đổi. Thông tin xuất hiện cho biết tấm bia đá đã bị tháo bỏ hoàn toàn. Những tấm bảng tên treo trên cây cũng lần lượt biến mất. Dự án trồng rừng công ích đợt 2 dự kiến diễn ra vào mùa thu, sau đó cũng bị dừng lại. Lý do được đưa ra vẫn giống như nhiều lần trước. Minh bạch tài chính, vấn đề quy trình, gia đình chưa ủy quyền. Nghe qua, tất cả đều rất hợp lý, nhưng chính sự hợp lý ấy lại khiến cộng đồng càng cảm thấy khó hiểu hơn. Bởi nếu chỉ đơn thuần là một dự án thiện nguyện, vì sao mọi thứ liên quan đến cái tên Vu Mông Lung lại luôn gặp quá nhiều trở ngại? Một bài viết lan truyền trên mạng xã hội đã viết: khi một cái tên không thể được nhắc đến một cách đàng hoàng. Chỉ một câu ngắn ngủi, nhưng lại khiến rất nhiều người lặng đi. Bởi điều khó khăn nhất chưa bao giờ là việc trồng cây, cũng không phải một tấm bia đá, không phải vài tấm biển treo, mà là khi mọi thiện ý liên quan đến một con người đều liên tục bị soi xét, bị ngăn cản và cuối cùng buộc phải lùi vào im lặng. Nhiều người nói rằng họ không còn bất ngờ nữa. Bởi trước đây, bức tường giao bạch cũng từng biến mất theo cách tương tự. Ban đầu là hạn chế, sau đó là kiểm soát, và cuối cùng là không còn tồn tại. Cộng đồng bắt đầu tự hỏi liệu điều đang bị xóa đi thật sự chỉ là vài tấm bảng tên hay không? Hay thứ khiến người ta muốn che giấu chính là ký ức về một con người? Dù vậy, giữa rất nhiều tranh cãi, vẫn có những người không rời đi. 615 cây non vẫn đang bám rễ dưới lòng đất quê hương anh ấy. Có thể tên trên bia đá đã bị tháo xuống, nhưng những cái cây ấy vẫn tiếp tục lớn lên từng ngày, âm thầm lặng lẽ, giống như cách người hâm mộ vẫn đang nhớ về Vu Mông Lung trong im lặng. Nhưng đúng vào lúc cộng đồng gần như chìm trong thất vọng, một hình ảnh bất ngờ xuất hiện tại Việt Nam lại khiến tất cả bùng nổ thêm lần nữa. Hình ảnh xuất hiện giữa dòng người ở Việt Nam. Trong lúc cộng đồng mạng vẫn còn tranh cãi về việc bia đá bị tháo bỏ và dự án mùa thu tạm dừng, một thông tin khác bất ngờ lan truyền với tốc độ chóng mặt. Nhiều tài khoản mạng xã hội đồng loạt chia sẻ một đoạn video quay tại Việt Nam. Giữa dòng người đông đúc qua lại, trên một màn hình LED lớn, hình ảnh Vu Mông Lung bất ngờ xuất hiện. Chỉ vài giây ngắn ngủi, nhưng đủ khiến hàng ngàn người lập tức chú ý. Không ai biết chính xác đoạn hình ảnh đó xuất phát từ đâu, cũng chưa có bất kỳ xác thực chính thức nào được đưa ra. Nhưng cộng đồng người hâm mộ gần như bùng nổ cảm xúc ngay sau khi video được lan truyền. Có người nói rằng họ đã đứng nhìn màn hình ấy rất lâu.
Có người tua đi tua lại đoạn video chỉ để chắc chắn rằng mình không nhìn nhầm. Và cũng có người để lại một câu bình luận khiến rất nhiều người nghẹn lại. Không cần biết đây là thật hay do AI tạo ra, chỉ cần còn nhìn thấy anh ấy là được. Đó có lẽ là điều đặc biệt nhất trong toàn bộ câu chuyện này. Sau rất nhiều tranh cãi, sau rất nhiều sự biến mất, sau cảm giác như mọi dấu vết đều đang dần bị xóa đi, chỉ một hình ảnh xuất hiện giữa phố đông cũng đủ khiến cộng đồng thức trắng. Tấm thẻ nhận nuôi và phiên bản khác của Vu Mông Lung. Giữa những tranh cãi kéo dài trên mạng xã hội, một hình ảnh cũ bất ngờ được cộng đồng chia sẻ lại. Đó là tấm thẻ nhận dạng nhận nuôi động vật từ sở thú thành phố Đài Bắc. Người nhận nuôi được ghi trên thẻ là Vu Mông Lung. Loài động vật được anh lựa chọn là sếu đầu đỏ. Một loài chim vốn được xem như biểu tượng của sự thanh cao và trường thọ trong văn hóa Á Đông. Thông tin trên tấm thẻ cho thấy thời hạn hiệu lực kéo dài đến ngày 27 tháng 4 năm 2027 theo lịch Trung Hoa Dân Quốc. Thoạt nhìn đây chỉ là một hoạt động rất bình thường. Một chương trình quyên góp tự nguyện để hỗ trợ bảo tồn động vật. Người tham gia có thể đóng khoảng 500 đến 1.000 Đài tệ mỗi năm. Số tiền này sẽ được dùng để cải thiện thức ăn, môi trường sống và các thiết bị y tế cho động vật tại sở thú. Đổi lại, người tham gia nhận được một tấm thẻ cá nhân hóa có in hình con vật mình chọn cùng tên của họ. Nhưng điều khiến cộng đồng chú ý không nằm ở giá trị vật chất của tấm thẻ ấy, mà nằm ở việc rất ít người từng biết Vu Mông Lung đã âm thầm tham gia những hoạt động như vậy. Không có bài đăng truyền thông rầm rộ, không có chiến dịch quảng bá, không có những đoạn video đánh bóng hình ảnh. Chỉ là một tấm thẻ nhỏ được phát hiện giữa lúc cộng đồng đang tranh cãi dữ dội về cái tên của anh. Và đôi khi, chính những điều nhỏ bé như vậy lại khiến người ta nhớ một người lâu hơn tất cả ánh đèn sân khấu. Khi sự im lặng trở thành điều đáng sợ nhất. Sau khi những bài đăng liên quan đến sự việc 911 tại Sunshine Sandong bắt đầu lan rộng, bầu không khí trên mạng xã hội thay đổi rất nhanh. Rất nhiều đoạn nội dung được chia sẻ với cùng một cảm giác phẫn nộ và bất lực. Những câu chữ xuất hiện dày đặc trên màn hình điện thoại. Công lý ở đâu khi người dân cần được bảo vệ? Vì sao tiếng nói của người dân lại bị chặn, bị xóa, bị bịt kín? Liệu một xã hội không cho người dân được biết sự thật có thể gọi là công bằng? Không ai biết chính xác mọi chuyện rồi sẽ đi về đâu. Nhưng càng ngày, cộng đồng càng cảm thấy có một bầu không khí rất nặng nề bao quanh tất cả những gì liên quan đến Vu Mông Lung. Điều kỳ lạ nhất là dù tranh cãi liên tục xuất hiện, vẫn không có một lời giải thích rõ ràng nào đủ để kết thúc mọi nghi vấn. Không có câu trả lời cuối cùng. Không có sự minh bạch tuyệt đối. Chỉ có sự im lặng kéo dài hết ngày này sang ngày khác. Và đôi khi, chính sự im lặng lại khiến trí tưởng tượng của con người trở nên đáng sợ hơn bất kỳ lời đồn nào. Nhiều người bắt đầu nói rằng họ không còn biết đâu là sự thật nữa. Mỗi lần một thông tin mới xuất hiện, cộng đồng lại tranh cãi dữ dội rồi nhanh chóng chìm vào hỗn loạn. Có người tin, có người nghi ngờ, có người chọn im lặng. Nhưng dù đứng ở phía nào, rất nhiều người vẫn có chung một cảm giác rằng có thứ gì đó đang dần biến mất khỏi Internet. Và điều khiến người ta day dứt nhất là tất cả đều biến mất theo cách rất lặng lẽ. Một bài viết được lan truyền rất mạnh đã để lại câu nói khiến nhiều người ám ảnh. Thiện ý không nên bị xóa nhòa, và nỗi nhớ cũng những hồ sơ bí ẩn, những câu chuyện thật phía sau sự im lặng của Internet. Đừng quên đăng ký kênh Hồ Sơ Bi Kịch để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong hồ sơ tiếp theo.